Sinh ra đã là một đạo sĩ xịn sò nhất của đất. Trên thông thiên văn, dưới tường địa lý, không gì là không biết. Bắt ma, qua gái, cái gì cũng tủ hết trơn. Nhìn cái đạo quán tồi tàn, siêu vẹo kia kìa. Trong túi không một xu dính túi, anh ta chỉ còn cách lên mạng bói dạo kiếm cơm. Ê, cậu Trần kia ơi, tiền thuê nhà cậu nợ tôi nửa năm rồi đó nha. Cậu mà không trả là cô chủ nhà như tôi cũng khó xử lắm á nghen. Chỉ cần cậu nói với cô một câu thôi. Cô ơi, con không muốn cố gắng nữa rồi, là cậu có thể dọn ngay đến ở biệt thự với cô liền. Mỗi tháng cô còn cho cậu thêm 100 củ tiêu vặt nữa đó. Nghe thôi là thấy ổn áp rồi đúng không? Cô cho cậu thêm một ngày cuối cùng để suy nghĩ đó nha. Hoặc là dọn đến biệt thự, hoặc là cuốn gói xéo đi. Cậu nhớ suy nghĩ cho kỹ đó. Đọc xong tin nhắn, Tử Thần không khỏi nghĩ đến cô chủ nhà với chiều cao 1,5 m, cân nặng tạ rưỡi, mà không khỏi dùng mình một cái. Thôi mai cứ đến cái dâu si phăm kia xin việc cho lành. Ít ra cũng được bao ăn bao ở, khỏi lo bị cô chủ nhà hành hạ. Tâm trạng tụt mút, Tử Thần lướt TikTok, bỗng dưng lấy ra một ý tưởng. Trong đầu anh chợt nghĩ, mình cũng có thể kiếm khách hàng qua livestream mà. Anh Sa ơi, coi cho lên nào. Em donate cho anh một bo liền, máy bay mà sọc chân thì hết sảy. Mở bát cho nó nóng lên anh em ơi. Anh chống ngược lên đi anh. Em bắn cho anh của tên lửa liền. Mấy ông dê sồm này đúng là gà mắc tóc. Cái dung mấy nghìn người mà toàn là dân ăn chùa không vậy trời. Quà cáp thì không thấy đâu, mà yêu cầu thì đủ thứ trên đời. Mấy người chắc là muốn ăn không khí hả? Anh em ơi, thả tim phở di nhiệt tình lên nào. Đủ 100.000 tin tôi quẩy cho màn lao kính bá cháy luôn. Mấy người cứ yên tâm đi. Tôi đây là Sitoji mà có tâm nhất Vịnh Bắc Bộ đó. Hoặc là mấy người muốn xem tôi nhảy điệu gì nào? Cứ gõ hết lên comment cho tôi. Đến giờ mấy người thể hiện tốc độ bàn phím rồi đó. Sau khi bị từ chối lên bờ xuống ruộng cả chục lần, Tử Thần cuối cùng cũng tóm được một con mồi. Trong tích tắc, quá khứ, hiện tại, tương lai của Ngô Tiểu Na, dù là những hình ảnh riêng tư nhất, cũng lướt qua đầu Tử Thần như một thước phim quay chậm. Anh ta trợn mắt há hốc mồm, cứ như vừa xem xong một bộ phim con heo, vẻ mặt không thể tin nổi. Ngô Tiểu Na nhìn anh ta, mắt chữ O mồm chữ Anh. Cố nhiên mấy anh đẹp trai đều là đồ Sở Khanh hết trơn. Anh chắc kiếp trước chưa bao giờ thấy gái đẹp hả? Sao lại có cái biểu cảm quê một cục như vậy? Ha ha ha, ông anh này nhìn là biết mới xuống núi rồi. Chưa thấy hoa lại bao giờ. Nếu cần thì tôi sẽ cho anh nguyên một rổ link nóng trên mạng xã hội nha. Anh phải luyện tập nhiều vào mới được. Tôi xin inbox xin info của anh đại ca này. Share cho em với anh ơi. Ông anh này tấu hài quá. Tôi xin phép quay màn hình làm min nha. Vị khách hàng may mắn này ơi. Ngực cô to vãi chưởng luôn á. Sư phụ ơi, mắt thần của thầy có vấn đề rồi. Miu Miu nhà em rõ ràng là thả rông mà thầy. Giờ đúng là cái giống gì đâu không. Cũng đòi ké phêm hết trơn. Ngô Tiểu Na vốn định bụng cúp luôn cái con này cho rồi. Nhưng thấy cái zoom này đang nóng hòn hot. View cứ gọi là tăng vèo vèo. Thế là cô cũng không vội ớt. Anh thầy bói kia ơi, anh thật sự là thầy bói hả? Trước giờ tôi gặp nhiều thầy bói lắm rồi, mà thầy nào cũng bị mù hết trơn. Hay là thầy đây cũng mắt mũi kèm nhèm hả? Tôi nói nhỏ cho thầy nghe nè. Hôm nay tôi thả rông đó nha. Cái áo ngực mà tôi nói à, không phải là cái áo ngực mà cô đang nghĩ đâu, mà là cô sắp sửa gặp tai ương đó. Có họa huyết quang đó nha. Đồ điên. Bà đây show hàng cho anh xem mà anh dám nguyền rủa bà hả? Lát nữa Oxytocin là tôi report anh liền. Đừng tưởng đẹp trai là muốn nói gì thì nói nha. Thầy ơi, theo lệ thường, tiếp theo có phải là thầy bảo em 12 giờ đêm mò đến nhà thầy để xong tu? Thầy giúp em hóa giải cái họa huyết quang đó hả? Với kinh nghiệm chinh chiến 10 năm trong nghề của tôi, thằng này chắc chắn là lừa đảo rồi. Chủ Dung cẩn thận nha. Tốt nhất là cài cái APP chống lừa đảo vào đi. Mấy con nghiện mạng đều một mực cho rằng Tử Thần là lừa đảo, mà còn là loại lừa đảo bị thời đại đào thải rồi ấy chứ. Ngô Tiểu Na thấy số người xem đã vượt quá 10.000, nên cũng không vội bóc phốt đối phương. Thầy ơi, cứu em phải làm sao để không bị họa huyết quang đây? Hay là phải cúng tiền để giải hạn hả thầy? Hay là thầy phải đích thân giúp em gỡ bỏ cái áo ngực đó? Tôi biết cô đã xem tôi là kẻ lừa đảo rồi.
Thế này đi, tôi xem tướng mặt của cô trước đã. Nói thử về quá khứ của cô xem sao. Nếu tôi nói đúng, thì chứng tỏ chúng ta có duyên. Cái duyên này trị giá một chữ hoa đó nha. Nói không đúng, thì cô không chỉ có thể block tôi, Gboard tôi như cô vừa nghĩ đâu. Block là Gboard đó hả? Mà còn có thể đến tận nơi phá quán của tôi nữa đó. Cô thấy sao? Chắc chắn là anh đã theo dõi tôi lâu lắm rồi. Lên mạng search được mấy cái info vớ vẩn, rồi bày đặt ra vẻ cao siêu để lùa gà tôi hả? Mà vừa mở miệng ra là đòi một chữ hoa. Bà đây quẩy cả đêm rụng rời cũng chưa thấy ai donate cho một chữ hoa nào hết á. Anh đúng là mạnh dạn thiệt đó. Thầy mà xem đúng thì một chữ hoa có là gì đâu. Chứ đừng nói là cả một vườn hoa luôn ấy chứ. Nhưng mà chỉ nhìn mặt thôi liệu có chuẩn không thầy? Hay là em bán cho thầy luôn cả giờ sinh tháng đẻ của em nha. Hoặc là thầy xem chỉ tay cho em cũng được. Không cần đâu. Mỗi một người, những trải nghiệm trong cuộc đời đều sẽ thể hiện hết trên khuôn mặt. Chỉ cần nhìn mặt là đủ rồi. Vậy thì thầy cứ triển thôi. Em ready rồi nè. Đôi mắt của cô vừa to vừa tròn lại còn long lanh nữa. Cho nên đường tình duyên của cô không được suôn sẻ lắm. Đến giờ vẫn còn một mình lẻ bóng. Chuyện tôi ấy thì trước đó tôi cũng live stream nói rồi mà. Biết được cái này thì có gì là ghê gớm đâu. Vậy để tôi nói một chuyện mà cô nhớ như in xem sao. Nói về chuyện xảy ra khi cô 6 tuổi đi ha. Nghe Tử Thần nhắc đến năm 6 tuổi, Ngô Tiểu Na dường như nhớ ra chuyện gì đó kinh hoàng. Sắc mặt cô bắt đầu tái mét. Tình hình gì đây? Miu Miu nhà mình biểu cảm lạ quá. Có ai biết năm 6 tuổi cô ấy đã xảy ra chuyện gì không? Năm 6 tuổi, mẹ cô dẫn cô đi picnic ở ngoại ông. Còn ba cô vì bận việc nên không đi cùng hai mẹ con. Khi cô đang chơi rất vui vẻ, thì từ trong rừng cây xông ra một người đàn ông. Hắn ta vật mẹ cô xuống đất, chuẩn bị thực hiện hành sáu đồi bại. Mẹ cô gắng sức chống cự, nhưng người đàn ông đó đột nhiên rút ra một con dao nhọn, đâm tới tấp vào người mẹ cô. Máu tươi lập tức phun trào ra. Đừng nói nữa, ai đã kể cho anh nghe chuyện này? Tại sao anh lại biết rõ ràng đến như vậy? Má ơi, không lẽ là thật hả? Thiệt luôn hả trời? Miu Miu thích nhảy múa. Bình thường là một người rất hoạt bát vui vẻ mà. Vậy mà lại có một tuổi thơ bi kịch đến như vậy sao? Tôi muốn biết chuyện gì đã xảy ra sau đó. Chẳng lẽ Miu Miu bị... Mấy người đừng có đoán mò nữa. Không có cái plot twist nào như mấy người nghĩ đâu. Đừng nói nữa thầy ơi, em tin thầy rồi. Thầy ơi, vậy cái tướng có áo ngực mà thầy vừa nói, cái đó có phải là thật không thầy? Thật đó, mà nó sẽ ập đến sau 5 phút 36 giây nữa. Thầy ơi, rốt cuộc là cái áo ngực gì vậy thầy? Giờ em gọi cảnh sát có kịp không thầy? Đừng vội, cô cứ nghe tôi nói hết thì sẽ rõ liền. 3 tháng trước cô mới chuyển đến khu dân cư Ảnh Dương. Lúc đó chủ nhà thấy cô là con gái một mình, cũng tội nghiệp, nên đã bớt cho cô 500 tệ tiền nhà. Thế là cô dọn vào ở. Đúng rồi thầy, ông chủ nhà đó tốt bụng lắm luôn á. Không chỉ bớt tiền nhà cho em, mà còn giúp em thay mới hết đồ đạc trong nhà nữa chứ. Trong nhà cũng được sơn sửa lại đơn giản. Nếu không phải là gấp gáp thời gian, ông ấy còn định sửa sang lại hết rồi mới giao cho em nữa đó. Nói thật là em cũng thấy mình may mắn lắm luôn á. Gặp được người chủ nhà tốt như vậy. Đúng là một người rất nhiệt tình luôn á. 2 tuần trước, cái gương trong phòng tắm nhà cô bị hỏng. Ông ấy lập tức thay cho cô một cái gương to đùng luôn. Sau đó thì bình thường lúc cô tắm, cô thích đứng trước gương tạo đủ các kiểu dáng để ngắm nghía cái body của mình. Thầy ơi, chẳng phải thầy nói không nhìn thấy mấy cái này qua tướng mặt sao? Mỗi lần cô ngắm nghía cái body của mình, có phải cô cảm thấy có người đang tia mình không? Sao có thể chứ? Tôi kiểm tra mọi ngóc ngách rồi, không thấy có gì bất thường hết á. Ủa mà tôi ở tầng 6 lận đó nha. Làm sao có ai leo cửa sổ lên được chứ? Đó là tại vì cô chưa tìm đúng chỗ thôi. Cô kiểm tra kỹ cái góc dưới bên phải của cái gương đi. Cái này là cái gì vậy trời?
Đây là một loại camera siêu nhỏ đời mới. Không cần kết nối mạng, mà còn có chức năng định vị nữa đó. Mấy cái cách kiểm tra thông thường không thể nào phát hiện ra nó đâu. Trời ơi, không ngờ ông chủ nhà lại là người như vậy. Uổng công tôi tin tưởng ổng. Sao ông có thể làm như vậy chứ? Chuyện này thì có liên quan gì đến ông chủ nhà đâu. Ông chỉ tốt bụng giúp cô thay cái gương thôi mà. Người có vấn đề là cái ông chủ bán gương kia kìa. Mà cái ông chủ này tối nay sau khi quả chén đang muốn đến giao lưu với cô vài tư thế khó đó. Giờ chắc cũng sắp đến nơi rồi. Nếu mọi chuyện diễn ra bình thường, lát nữa hắn sẽ giả vờ là người giao hàng. Đợi cô mở cửa ra là hắn sẽ dùng thuốc mê đã chuẩn bị sẵn để làm cô bất tỉnh. Xong việc trong vòng 30 giây. Để tránh bị lộ, hắn quyết định giết cô để bịt đầu mối. Cũng chính lúc này, tiếng chuông cửa vang lên. Sinh ra đã là một đạo sĩ xịn sò nhất của đất. Không chỉ trên thông thiên văn, dưới tường địa lý. Anh ta còn qua gái siêu đỉnh nữa chứ. Nhìn cái đạo quán tồi tàn, siêu vẹo kia kìa. Trong túi không một xu dính túi, anh ta chỉ còn cách lên mạng bói dạo kiếm cơm. Thầy ơi, vậy giờ em phải làm sao đây thầy? Có người muốn chơi bài với cô bằng vũ lực đó. Cô còn hỏi tôi làm sao nữa. Còn trông chờ gì nữa hả cô? Để tôi phân tích cho cô nghe nè. Tiếp theo sẽ có chuyện gì xảy ra. Trường hợp thứ nhất là cô hét toáng lên kêu cứu ngay bây giờ. Cô gái xinh đẹp ở đối diện chắc chắn sẽ chạy ra xem náo nhiệt. Sau đó sẽ thế thân cô đi chơi bài. Cuối cùng thì bị đối phương xử đẹp một cách tàn nhẫn. Trường hợp thứ hai là cô kêu gọi những anh em hào hán trong Zoom cùng cô báo cảnh sát. Như vậy thì mấy anh cờ mới không đến trễ được. Còn cô thì sẽ bị thiệt hại một chút vốn tự có. Đối phương cũng vì tội cố ý giở trò đồi bại bất thành, mà còn bị lôi ra mấy vụ án cũ dích nữa. Vừa đền tội vừa bị phạt nặng đô. Bóc lệch mốt chỉ luôn. Nửa đời còn lại chỉ có nước ăn chay trong tù thôi. Còn một trường hợp nữa nè. Đó là cô gọi điện thoại cho vợ của hắn ngay bây giờ. Mà trùng hợp là tôi lại có số điện thoại của vợ hắn. Thế là hắn sẽ ba chân bốn cẳng chạy về nhà tâm sự riêng với cô với giá 100 củ. Nhưng mà clip của cô sẽ bị leak ra ngoài. Cô sẽ nổi đình nổi đám trong TikTok, trở thành hot cân số 1 mạng xã hội. Kiếm tiền mỏi tay luôn. Còn có đạo diễn mời cô đóng phim nữa đó. Nhưng mà tại vì cô nổi tiếng quá rồi, clip của cô sẽ lan truyền khắp thế giới, cả tỷ người xem. Bạn trai của cô sẽ không thể nào chấp nhận được sự thật là người yêu của mình thuộc về cả thế giới. Cho nên cô chắc chắn sẽ... Giờ cô còn đúng 1 phút để đưa ra lựa chọn đó. 1 phút sau hắn sẽ đột nhập từ ban công vào đó. Ngô Tiểu Na còn chưa kịp quyết định thì mấy anh hùng bán phím đã nổ tung rồi. Chọn cái thứ ba đi. Vừa có tiền bồi thường lại vừa nổi tiếng nữa chứ. Quá ngon. Lầu trên chắc là muốn xem clip nên mới nói vậy đúng không? Chủ Dung đừng sợ. Chọn cái thứ ba đi. Tôi sẽ không để cô đơn đâu. Thầy ơi, sao thầy lại có số điện thoại của vợ hắn vậy thầy? Ngô Tiểu Na nhìn màn hình chat một hồi rồi ngập ngừng hỏi. Thầy ơi, tại sao em lại ế vậy thầy? Tại vì body của cô cháy quá đó. Sau khi clip lan truyền, cả thế giới sẽ biết cô là ai. Tuy nói là muốn cuộc sống dễ thở, thì trên đầu phải có chút màu xanh. Nhưng bạn trai của cô chắc chắn sẽ không thể chấp nhận được sự thật này đâu. Ngô Tiểu Na trầm ngâm một lát, rồi nhìn thẳng vào camera nói một cách kiên quyết. Anh em ơi, xin mọi người giúp em báo cảnh sát đi. Để tóm gọn tên tội phạm này. Ồ mà nãy bấm chuông có ai ra mở cửa đâu ta? Sao giờ lại có người đứng chờ mình ở đây sẵn rồi vậy nè? Sau khi live sở trình kết thúc, mấy fan cứng lũ lượt kéo nhau sang Zoom của tử thần. Thầy ơi, vợ em không sao chứ thầy? Má ơi, cái này nhìn không giống kịch bản chút nào luôn á. Yên tâm đi. Cái phim hành động mà mấy người tự vẽ trong đầu sẽ không xảy ra đâu. Chủ Dung chỉ bị thiệt hại một chút thôi. Không bị thương tổn gì khác đâu.
Dù sao thì cô ấy cũng đã chuẩn bị trước rồi mà, với sự phản kháng quyết liệt. Mấy người nghĩ chơi bài kiểu đó dễ lắm hả? Hơn nữa cảnh sát cũng sắp đến nơi và tóm được tên tội phạm rồi. Lát nữa chủ Zoom sẽ on Sitter Jim lại thôi. Kể cho mấy người nghe diễn biến tiếp theo. Thầy bói này trình cao dữ thần luôn á. Thầy bói number one, trình cao chót vót luôn. Hay quá. Giờ chúng ta chào đón vị khách hàng may mắn. Mấy người muốn tôi bói cái gì cũng được hết à? Chỉ cần donate một chữ hoa là được lên sóng liền. Mà giờ mỗi ngày chỉ có 3 slot thôi đó nha. Ai có nhu cầu thì nhanh tay lên nha. Thầy ơi, em chào thầy ạ. Em từ nhỏ đã rất tin vào mấy thầy rồi. Vừa nãy xem thầy biểu diễn, em thật sự là kinh ngạc luôn á. Thầy đúng là số rách. Em giờ thành fan cuồng của thầy rồi đó. Anh bạn diễn hơi lố rồi đó nha. Con nói không phải là kịch bản nữa chứ. Ha ha ha, cô không phải là fan của tôi đâu. Cô vừa follow tôi xong rồi unfollow liền mà. Đương nhiên cô cũng chẳng tin vào mấy chuyện số phận này đâu. Cô chỉ muốn vào đây phá đám thôi đúng không? Sinh ra đã là một đạo sĩ xịn sò nhất của đất. Không chỉ trên thông thiên văn, dưới tường địa lý, anh ta còn qua gái siêu đỉnh nữa chứ. Nhìn cái đạo quán tồi tàn, siêu vẹo kia kìa. Trong túi không một xu dính túi, anh ta chỉ còn cách lên mạng bói dạo kiếm cơm. Thầy ơi! Sao thầy biết hay vậy? Với tư cách là một cao thủ nhìn người xuyên thấu, thì việc nhìn ra cô có nói dối hay không chẳng phải là quá dễ dàng sao? Đã bị thầy nhìn thấu rồi thì em cũng không cần phải diễn nữa. Em lật bài ngửa luôn nè. Em lật bài ngửa luôn nè. Vừa nãy xem thầy chat chít với Miu Miu thích nhảy múa. Cái trình của thầy đúng là không phải dạng vừa. Không phải người thường mà là thần thánh luôn á. Là thần đó thầy. Còn đối với một người vô thần như em thì em một chút cũng không tin. Em thật tin rằng thầy và cô ấy đã bắt tay nhau để tạo đầu ra mơ thôi. Cho nên em quyết định ra mặt bóc phốt thầy. Ha ha ha, tôi có phải là đồ giả hay không? Cô cứ thử là biết liền thôi mà. Thầy ơi, vẫn là cái mùi vị quen thuộc này. Em đoán giờ thầy đang ở vương quốc chuyển giới đúng không thầy? Đúng vậy, tiếc là cái eo của cô sắp tăng rồi đó. Thầy ơi, em vẫn còn ngon lành cành đào mà thầy. Sao lại bị gọt eo được chứ thầy? Chắc chắn là có gì đó sai sót rồi. Giờ cô đang ở khách sạn đúng không? Dạ đúng rồi thầy, dạo này em trúng số độc đắc. Nên rủ mấy đứa bạn đi chơi cho xả Sito JC. 20 phút trước có người nhét tờ rơi vào phòng cô. Sau đó cô bị cái cô gái bốc lửa trên tờ rơi thu hút. Không kìm lòng được nên đã gọi dịch vụ. Đúng là có chuyện đó thầy. Nhưng em cũng biết mấy cái hình đó toàn là lừa tình thôi. Cho nên để chắc chắn hình là người thật, em còn dùng WeChat kết bạn với người ta nữa đó. Xác nhận đúng là cùng một người, em mới dám gọi người đến đó thầy. Chuyện này không có vấn đề gì chứ thầy? Nếu cô chấp nhận được việc giao kiếm với đối phương thì cũng không có vấn đề gì đâu. Nhưng mà kiếm của đối phương to hơn kiếm của cô đó. Sức công phá cũng mạnh hơn nữa. Cô phải chuẩn bị tinh thần trước đi. Sau khi cô thua trận là sẽ bị bắt đi gọn eo đó. Má ơi! Cái gì to hơn em hả thầy? Má ơi, em vừa mới vào toilet xong. Thầy nói với em đây là trai đẹp chuyển giới hả thầy? Em tụt mút ngang luôn á. Mà nó, tôi đang hút xúc với bạn gái mà. Không nhịn được phụt ra một ngụm. Xúc trắng tèm lem hết cả mặt bạn gái luôn. Mắt mũi bạn gái tôi giờ toàn là nước xúc trắng xóa. Mà nó, ông đây đang đi bộ mà cười sặc sụa ngã lăn ra đất. Xin nữa thì bị ông ăn mày hồi sức cấp cứu luôn á. Thầy ơi, thầy đang diễn với em đúng không thầy? Tuy nói là vương quốc chuyển giới thì chắc chắn là có người chuyển giới. Nhưng không lẽ cứ hệ gái đẹp là chuyển giới hết hả thầy? Nếu cô không tin thì tôi có thể cho cô xem bằng chứng nè. Mở cái FYP kia của cô lên đi. Tìm kiếm người tên là Liễu Như Yên. Liễu Như Yên đó cô. Thầy ơi, đúng rồi thầy. Cô gái xinh đẹp này chính là người em hẹn đó thầy. Cô cứ kéo lên trên đi. Bằng chứng cô cần ở trên đó đó. Kéo tới đâu tôi sẽ bảo cô dừng lại. Ở trên đó toàn là mấy cái hình với clip nóng bỏng mắt luôn á.
Nếu không phải tử thần đây nói có sách mách có chứng, thì chắc ổng cũng zoom lên xem cho đã con mắt rồi á. Ấy cha, đúng cái này rồi nè. Cô mở ra xem thử đi. Má ơi, anh Tư vừa thấy cái gì vậy trời? Mắt nai của anh bạn đã bị vấy bẩn rồi, toang rồi. Mà nó, tôi bị ám ảnh luôn rồi. Sau này chắc tôi không dám hẹn hò online nữa đâu. Tôi sợ ổng lôi ra cái nó to hơn của tôi. Vị khách hàng may mắn này ơi. Giờ cô tin chưa hả? Tin rồi thầy ơi, thầy ơi. Mà nó, đúng là Lady Bow thiệt thầy ơi. Em không hỏi thầy cái đó. Ý em là, giờ thầy tin là em sắp bị Lady Bow tấn công chưa? Em tin rồi thầy ơi. Chỉ là em không hiểu. Dù em có giao lưu thua thì cũng đâu cần gọt eo em đâu thầy. Cái đó thật ra là tai nạn thôi. Ban đầu đối phương chỉ muốn lúc cô mở cửa sẽ xử cô rồi cuốn cô đi gọt eo thôi. Nhưng sau khi cô mở cửa thì vừa đúng gu thẩm mỹ của đối phương. Nói chẳng ra là kết cô rồi đó. Tình yêu sét đánh đó mà, gu của mấy người bạch của đúng là khác người thiệt. Mấy cái người toàn xương với sầu có gì hay ho chứ? Đụng vào là thấy đau hết cả người. Em tò mò quá thầy ơi. Nếu em giao lưu thắng thì có thoát được kiếp gọt eo không thầy? Mấy người thôi đi. Có chút lòng trắc ẩn nào không vậy hả?